Rồi pha này ha, team mình thua không thua gì hết nè. Tưởng lát vô sân mai luôn chứ. Tưởng đi ra flash từ sân mai không được đâu con. Điểm Baron luôn. Xin chào tất cả mọi người, mình là Wuri, người đi đường của MGN Viking Esports. Còn mình là Siêu Long, người chơi hỗ trợ của team MGN Viking Esports. Vị tướng em yêu thích nhất trong game thì là con Gragas, tại vì em nghĩ là khá giống em ngoài đời. Còn em chắc là con Poppy à, tại vì lần đầu em được debut thì em đã sử dụng vị tướng đó. Lối chơi của chính em đúng không? Nếu mà để miêu tả lối chơi của chính em thì em nghĩ là khá giống đội tuyển Manchester United. Nhìn thì có vẻ là có kế hoạch bài bản nhưng thực ra là đã hoang dã. Lối chơi của em thì em rất là tự tin vào bản thân em. Với lại lối chơi của em chắc cũng khá là hoang dã. Xin chào tất cả mọi người, hôm nay thì tụi mình cùng xem lại những trận đấu cũng như pha thi đấu đáng chú ý của MGN Viking Esports ở mùa giải vừa rồi. Hãy cùng xem nào. Pha này ha, pha này thằng Mít nó muốn đẩy lính kìa. Yeah, nè, Sun kêu nè, nhìn thằng Mít này nè, tao đẩy xong quy lính tao ra tao bắn Mít này nè. Nè, tôi đứt quy lớp trúng. Ê, tao vẽ trúng con này giết Mít đi. Rồi Rin vào, Sun hụt, Lam e hụt. Rồi thông nó chết. Rồi chốt, pha này kêu Baron. Cái thế trận lúc này thì tụi em trong trận đấu thì tụi em thấy kiểu khá là cưng á, kiểu đang thế giằng co. Thì ở trong cái pha này thì tụi em muốn lấy cái Guimit này để tụi em ra áp lực Baron. Thì trong cái khoảng khắc này thì tụi em chỉ thấy có một mình Galio đứng ở mid thôi. Team bên kia thì đứng ở trong đây nhưng mà không có tầm nhìn. Thì lúc đó thì tụi em đã tập hợp tất cả đủ mọi người ở mid rồi. Thì tụi em muốn lấy hẳn đôi mid này cũng như là lấy spell của con Galio này. Thì lúc đó thì Shogun cũng có kêu là anh Phê hãy quy đúp con Galio đi để cho Shogun xài chiêu W. Thì lúc đó thì tụi em cũng nghe theo, thì tụi em đã lấy được mạng của con Galio này. Xong cái pha này thì tụi em quyết định là ép Baron để cho team đối phương đi ra. Thì ở trong cái tình huống này không có mắt. Trong cái tình huống này thì tụi em đã có một con mắt ở đây rồi. Thì đối phương chỉ có thể là đi ra đây. Thì khi đó thì Siêu Long đã vào vị trí cũng như là tụi em đã vào hết vị trí rồi. Khi mà team họ bước tới đây thì tụi em sẽ ập ra đánh. Ở trong cái khoảng khắc này thì Shogun cũng đã kêu em là hãy lấy V3 và Baron, lấy V và Baron đi. Khi đó thì tụi em sẽ đánh flash ra, đánh vào AD team bên kia. Thì có vẻ như là kế hoạch đã thành công theo ý muốn. Team họ thì cũng không có một xíu tầm nhìn nào ở trong này. Team họ phải tốn rất là nhiều thời gian để đi tìm Siêu Long. Nên là tụi em đã có được một cái pha giao tranh thắng lợi ở hàng Baron này. Kiểu đây là một pha quyết định để tụi em chiến thắng ở trận đấu này. Rồi anh Phê kêu cứ đam đi, nó ra thì mình đánh. Rồi đam rừng mình kêu nè, pha rừng mình kêu nè, Q3 nè, ra AD nè, rồi AD chết rồi. Rồi team mình kêu đam tiếp. Rồi Siêu Long mất lát rồi. Rồi anh Phê kêu cứ đam đi, thằng rừng nó không vô được đâu. Rồi pha này ha, team mình thua không thua gì hết nè. Tưởng lát vô sân mai luôn chứ. Tưởng đi ra flash từ sân mai không được đâu con. Điểm Baron luôn. Pha này ha, phải định end game. Nhưng mà team mình đánh thật là chắc, khi mình bắt về đặt sau là end rồi. Rin kêu về đi, không về cứ đánh mất cái tempo trận đấu. Về. Như các bạn đã thấy ở trận đấu với MGN Viking Esports,
với Talon Esports vừa rồi thì bước ngoặt của trận đấu là pha bắt Gallo ở đường giữa. Khi mà bên phía Talon quay lính ở mid ra rồi thì không có một ai đứng cover Gallo để mà đẩy quay mid. Thì ở pha đó thì mọi người nhớ lần sau mà khi mà muốn đẩy quay mid để ra mục tiêu kiểm soát thì mọi người hãy đi chung thật là nhiều người để ra tranh chấp quay mid. Thì khi đó team chúng ta sẽ có nhiều lợi thế hơn để ra mục tiêu trước. Pha này tụi mình muốn tranh quay mid. Pha này Suwon không lát. Bên Gam cũng biết Suwon không lát nên muốn chạy thẳng ra mid đánh nhau. Thì Gallo của Ares đã đi vòng vị trí rồi. Quay mid hai bên đã chuẩn bị ra rồi. Thì team nào cũng muốn lấy quay mid để mà hướng xuống ăn con Atakan này hết. Thì team bên Gam đã biết Suwon không spell. Thì team mình thì muốn lấy quay mid trước nên là khi đó Suwon thì vừa e qua thì đã Ares team bên Gam đã chuẩn bị đứng sẵn rồi. Thì lúc đầu thì team mình đang rơi vào cái thế khá là khó giao tranh khi mà Ares đã tìm được vị trí của Suwon rồi. Team Gam có thể đẩy qua bắt Suwon luôn, tại vì khi đó Suwon không e mà team mình thì lại đứng khá là xa, khá là khó để cover Suwon. Trước combat thì tụi mình thấy khá là khó. Rồi pha này muốn lấy quay mid, team mình cũng lấy. Pha này Suwon vừa mất E thì Ares chạy ra. Rồi pha này team Gam mở đánh. Vừa đang tính bắt Suwon thì Ares cái nhà mất điện luôn, không thấy gì hết. Rồi team Gam, anh Khánh thì bị siêu long đập về. Team Gam với trận cái pha này. Sau pha này thì pha thi đấu vừa rồi thì như các bạn đã thấy thì Shogun đã mắc một cái lỗi, đó chính là không có spell nhưng mà đã xài một chiêu thức duy nhất để mà chạy trốn, đó là chiêu E ra farm quay mid, đã khiến cho bên Gam đã có một cơ hội để mà mở giao tranh. Nhưng mà may mắn thay là ở pha giao tranh đó thì kiểu mình cũng đã cố gắng có một pha xuất thần để mà cứu Shogun, nên là tình thế trận đấu đã được đảo chiều lại. Nên là mọi người hãy cố gắng là đừng như Shogun, không có spell thì đừng nên ra để quay mid trước. Pha này chỉ có một mình Yone mở thôi. Bên trong Hammeron thì CFO vẫn không ai chạy ra để mà cover theo Yone hết á. Thì tụi mình được đà, tụi mình xông lên thôi. Tụi mình đang hơn người mà, tụi mình muốn ép vào Baron tiếp. Thì bên phía CFO thì còn 3 người. Zack với Varus thì rất là mạnh, nhưng mà Naughty thì lại yếu máu, nên là team bên kia không có một công cụ mở. Khi mà Naughty đang thực sự là thấp máu, cũng như là tụi mình thì 4 người tụi mình đang ôm nhau hết rồi, chỉ một mình Kratos thì đang đứng một mình thôi. Nên là vị trí này của Kratos thì có thể đi ở đây êm vào Varus để không cho Varus tham gia vào cái giao tranh này. Còn khi mà Zack cũng như là Naughty đi vào thì bốn người tụi mình sẽ ập ra đánh lại được. Thì pha giao tranh này đối với tụi mình thì pha giao tranh này tụi mình đánh cũng phải gọi là hơi rung tay một chút xíu, tại vì team tụi mình cũng đều yếu máu hết cả rồi, nhưng mà tụi mình xử lý kỹ năng khá là tốt, nên là tụi mình đã thắng được cái pha giao tranh này, cũng như là kiểm soát được con Baron không ai tăng ở đây bên kia bắn rồi gớm vậy. Rồi nhảy vô dưới xuông rồi, giết này rồi thợ ra rồi flash nè, biết ngay hay quả vậy được cái nào. Ở pha đấu đó thì bên CFO đã tận dụng rất tốt những lợi thế của con tướng của mình khi mà họ ra Baron ép tụi mình ra. Nhưng mà ở pha đó thì bên CFO có vẻ như là đã phối hợp không được tốt, khi mà chỉ có một mình Yone mở tụi mình thôi, còn 3 người còn lại thì lại không đi theo Yone để mở tụi mình, nên là làm cho cái thế trận trong trận đấu đã rơi về phía tay tụi mình. Cái pha Atakan này vừa đánh nó mid xong đi xuống dưới,
Chưa bắt rồi. Bên team kia ra lấy hết vị trí luôn. Pha này team mình đánh hơi ghê. Pha này team mình hết không mắt, tầm nhìn được. không lấy tầm nhìn được, máu không có. Xong cái team kia ép mình ra đánh nhau. Hơn cái pha này team mình có Casante cái cản được. Cái sống. Em kia đang thấy bóc khá là đẹp ở đây rồi. Khi đó AD nó bay vào đây để đánh đây. Thì team mình quay ngược lại cover đây này thì lấy được CBL của Kai'Sa ở đây và giết được Kai'Sa, nên lúc đó là chuyển này thấy trận xuống dưới này. Tụi mình có khá nhiều lợi thế khi đánh ở ngoài đây. Thì Kai'Sa bên kia đã kiểu như là Kai'Sa bên kia đổi 100% máu của đổi 100% máu của mình, lấy có 10% máu qua đây team mình đó, nên là làm cho team thế trận nó đổi ngược lại, giành chiến thắng cho team mình hơn. Rồi tự nhiên AD bên kia nó rời vô cái với cái đeo mình xong rồi cái AD bên kia xấu luôn, làm cho team bên kia nó phải tới cứu AD nữa, cứu cái góc xấu hết luôn. Cái team mình lụp luôn, đang thua giúp ngải thắng luôn. Rồi một thằng phê đánh rồi, nhìn thợ quay rồi đánh Timmy luôn á. Kìa xin chào làm gì kìa. Ủa tự nhiên game đang khó, bên kia ra Ataka cái mình bủ luôn. Ngon. Thế chứ quay lại cái đầu game đánh đúng khó luôn ạ. Dạ, nếu em là Pentalon thì em nghĩ là team Pentalon nên tiếp tục ép mục tiêu vì đã lấy được khá là nhiều máu AD team bên kia. Làm gì đâu, phải này dễ mà, phải này tự nhiên kiểu phải đang kêu đánh trụ đi cái tự nhiên này vô cứu nhau, cứu cái hơn là tự nhiên anh Phê nhảy được. Này anh Phê thợ Aurora cái khu bên trái thề luôn cái pha này. Thật ra thì cái pha này mình cũng tính hết trong đầu rồi, tại vì mình sẽ kiểu như là mình V3 mình sẽ cũng như là xài flash để giết con cóc kia này, rồi mình sẽ giật về luôn, mình sẽ giật về cái chỗ E của Yone cũ luôn. Nhưng mà tự nhiên lúc khi mà mình giết xong á, tự nhiên mình nhặt cái xác của con cóc kia này, xong rồi làm trụ cái trụ này bắn cho mình một cái nữa, xong rồi là mình chết. Thực ra thì nếu mà mình không nhặt xác con Coffee này thì có khả năng là một cái highlight rất là đẹp, nhưng mà tự nhiên nhặt xác cái thành funny moment luôn, nên là khúc này khúc này mình đang định chạy tới chọc quy con sứ giả để hồi máu, nhưng mà ok kiểu như cái khúc mà mình vừa chết ở đây á thì cái con sứ giả này nó đứng nhảy như kiểu nó là fan của SHG mọi người, nó kiểu nó vui mừng khi mà mình chết á. Cảm ơn tất cả mọi người đã luôn theo dõi và ủng hộ tụi mình ở mùa giải vừa rồi. Mong là mọi người hãy tiếp tục cũng như là ủng hộ tụi mình ở những mùa giải tiếp theo. Cảm ơn tất cả mọi người.